quý vị và các bạn cùng đến với sới vật dân tộc truyền thống hội làng Dương Lôi Tân Hồng Từ Sơn 2025. Trận thi đấu vật nữ dân tộc giữa Diêm Thị Hòa của Bắc Giang trang phục đỏ và Nguyễn Thị Hòa Công An trang phục xanh. Trận đấu của sắc đẹp, trận đấu tưng bừng giữa hai người đẹp đã quen mặt. Quý vị và các bạn, quý anh chị không lạ gì hai gương mặt thân quen của chúng ta trên sân sới vật hội làng Đô Hoa và Đô Hoa. Đô Diêm Thị Hòa của Bắc Giang có biệt danh là Hoa Bonsai, một nữ đô xinh đẹp và thi đấu rực lửa. Nữ đô Nguyễn Thị Hòa của Công An thì đã nhiều lần đối đầu với Diêm Thị Hòa, và phần thắng theo như quan sát cá nhân của 24 giờ Sport thì phần thắng đang nghiêng về Hoa Bonsai của Bắc Giang. Chúng ta cùng nghe lời giới thiệu của Trọng Tài Loa. Ông Trọng Tài Loa sới vật Dương Lôi đang giới thiệu sai tên của Nguyễn Thị Hòa thành Nguyễn Thị Hòa. Một trọng tài chưa có kinh nghiệm, đang là MC Trọng Tài Loa của hội vật Dương Lôi 2025. Như vậy là hai nữ đô xinh đẹp chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài không phải là không đơn thuần mình thức khởi động. Xe đài là một nghi lễ tâm linh, là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Diêm Thị Hòa đang tập luyện và thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Giang, đã nhiều lần giành được những tấm huy chương tại các giải đấu toàn quốc. Và Nguyễn Thị Hòa Công An thì chúng ta đã biết thì nhiều năm rồi đã thi đấu và cống hiến cho đội tuyển vật nữ Công an nhân dân, đã giành được rất nhiều các tấm huy chương. Trên những sân sới vật hội làng những năm gần đây thì liên tục là những trận đấu nảy lửa giữa Diêm Thị Hòa và Nguyễn Thị Hòa Công An. Nguyễn Thị Hòa bốc một. Bây giờ thì Diêm Thị Hòa cũng thực hiện một pha bốc một rồi. Kéo võ. Nguyễn Thị Hòa Công An đang thực hiện một pha kéo võ không được. Cả hai đô đang khống chế chân, đang thực hiện những miếng đánh ở phần dưới. Ở những tư thế như thế này rất khó để có thể thực hiện được những đòn đánh đột phá và giành thắng lợi. Thoát miếng rồi. Hai đô chúng ta tiếp tục thi đấu và thực hiện những đòn đánh táo bạo và đẹp mắt hơn nữa để cống hiến cho bà con nhân dân làng Dương Lôi cũng như du khách thập phương đang có mặt rất đông tại sới vật trung tâm làng Dương Lôi, ngự trước cửa đình của làng Dương Lôi. Trên sới vật Dương Lôi luôn là những trận thi đấu nóng bỏng, bắt mắt. Trận đối đầu duyên nợ giữa hai người đẹp Diêm Thị Hòa, Hoa Bonsai của Bắc Giang và Nguyễn Thị Hòa của Công an nhân dân. Có thể nói là Nguyễn Thị Hòa trong 2 năm trở lại đây thì em đã thi đấu cống hiến hơn. Một miếng quấn không thành công của Hoa Bonsai. Nguyễn Thị Hòa thi đấu tiến bộ hơn rất nhiều. Có những mảng miếng, những đòn đánh kỹ thuật mãn nhãn, say đắm lòng người. Vừa rồi là một đòn, một pha thi đấu, một pha solo ở tốc độ cao của hai đô. Diêm Thị Hòa như chúng ta đã biết rồi, Diêm Thị Hòa là một nữ đô xinh đẹp bậc nhất trong làng vật dân tộc của chúng ta hiện nay. Và đặc biệt là Diêm Thị Hòa luôn có một lối thi đấu cống hiến rực lửa, làm đam mê những chàng trai, rất đặc biệt là các trai làng đang ngồi dự khán ở bên ngoài. Luôn là những đòn đánh đẹp mắt, những lối thi đấu, những màn solo rực lửa cống hiến. Điều khiển trận đấu này là Hiệp hội Trọng tài Kinh Bắc ở giải đấu năm nay. Các trọng tài viên của chúng ta đều là các kiện tướng, các lão đô dày dặn kinh nghiệm, đã nhiều năm
làm việc cống hiến trong làng vật dân tộc chúng ta, và hiện nay cũng đã nhiều năm khi không còn thi đấu thì các lão tướng của chúng ta đã làm nhiệm vụ trọng tài để cống hiến dìu dắt các lớp thế hệ sau. Một pha bóng một pha xoay người thoát miếng rất hay của Hòa Bonsai. Hòa Bonsai sang sau làm gì đây, cưỡi ngựa xem Hòa. Vẫn lợi thế trận đấu đang thuộc về Hòa Bonsai của Bắc Giang trang phục đỏ. Hòa Bonsai đang ở thế sang sau, liệu có thể thực hiện những đòn đánh quyết định. Như vậy là Hòa Bonsai chạy rồi. Sau khi mất miếng thì Hòa Bonsai ngay lập tức chuyển sang môn chạy vượt rào 100m, chạy rất nhanh. Hòa Bonsai không những xinh đẹp, vật hay mà chạy cũng hay nữa, quý vị các bạn ạ. Chúng ta có thể chiêm ngưỡng được khán giả là rất đông. Chúng ta vậy trận đấu lại tiếp tục rồi. Sau khi nghỉ giải lao ít phút, ngay lập tức thì Hòa Bonsai thực hiện những đòn đánh pha bốc đôi, không được ngoài giới rồi, liên tục là một Sigion. Hòa Bonsai luôn như vậy, và khán giả ngày hôm nay chắc chắn khán giả, đặc biệt các trai làng đang ngồi ngoài, rất mong đợi một màn solo mãn nhãn và đẹp mắt, rực lửa, cống hiến, làm say đắm lòng người của Hòa Bonsai. Với Hòa Bonsai thì chúng ta biết rằng luôn là như vậy. Tại một đòn đánh chân của Hòa Bonsai, Hòa Bonsai thực hiện một pha ngóc, không cẩn thận thì Hoa Ngoan sẽ dính đòn đánh này. Như vậy là Hoa Ngoan dẫn quách tỉnh anh em ạ. Những đòn đánh như thế này rất dễ bị Hòa Bonsai mượn thế của đối phương để thực hiện một đòn đánh, một đòn đội đầu kinh điển. Hòa Bonsai khống chế chân rồi. Một pha quăng của Nguyễn Thị Hoa. Nguyễn Thị Hoa có thực hiện một pha kéo gói không? Không được. Ở tư thế bị khống chế chân như thế này thì Hoa Công An trong xanh rất khó thực hiện được pha kéo vó vừa rồi. Hoa Công An thực hiện đòn đánh nhanh, không được, ngoài giới rồi. Hai nữ xinh đẹp chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa hàng. Rất đông, khán giả đã không còn có được những chỗ ngồi thật đẹp khi mà đến muộn ở sới vật Dương Lôi ngày hôm nay. Sới vật Dương Lôi Tân Hồng, thành phố Từ Sơn luôn là một sới vật rực lửa qua nhiều năm, những năm trở lại đây. Một trận đấu của sắc đẹp, một trận đấu của hai nữ đô xinh đẹp và mỹ miều nhất hiện nay. Một pha bốc một của Nguyễn Thị Hoa. Diêm Thị Hoa ở tư thế như thế này thì Diêm Thị Hoa phát miếng rồi. Như vậy là một đòn cuốn quật. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Nguyễn Thị Hoa tấn công và đã không ngờ rằng Hòa Bonsai đã tung ra một đòn đánh, một đòn kết liễu đối phương. Một pha xoay người, thực hiện những đòn nhứ. Một miếng cuốn quật qua vai cực kỳ hay, bất ngờ, nhanh, táo bạo.
và đối phương không kịp trở tay. Đó là những gì mà Hòa Bonsai thường kết liễu đối phương của mình. Một trận đấu có thể nói là rất hay trên sân sới vật Hội làng Dương Lôi 2025. Như vậy là Hòa Bonsai của Bắc Giang trang phục đỏ đã nhất thắng ở giải nhì vật nữ Hội làng Dương Lôi Tân Hồng Từ Sơn 2025. Xin chúc mừng nữ đô xinh đẹp đến từ Bắc Giang. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo.